Cuộc xung đột ở Đông Âu có thêm nhiều diễn biến mới. Tổng thống Biden bất ngờ thăm Kiev ngay trước kỷ niệm 1 năm xung đột Ukraine bùng nổ. Cùng lúc đó, còi báo động không kích vẫn vang liên hồi. Nga tuyên bố kiểm soát thêm khu vực phía Bắc Bakhmut, sẵn sàng siết vòng vây. Binh sĩ và người dân Ukraine chuẩn bị tinh thần cho trường hợp Bakhmut thất thủ. Cách đó không xa về phía Tây Nam, giao tranh ngày càng dữ dội ở Vuhledar. Ukraine phải đối mặt với quyết định khó khăn. Đáng chú ý, các binh sĩ Wagner lại thông báo gặp vấn đề lớn về đạn dược. Tại sao lại như vậy? Trong khi đó, quân đội Ukraine tập trận ở khu vực Chernobyl, gần biên giới Belarus. Ở diễn biến khác, Hà Lan cáo buộc Nga đang nhắm vào các cơ sở hạ tầng quan trọng ở biển Bắc. Lo ngại căng thẳng leo thang, Ba Lan tuyên bố củng cố chiếc ô phòng thủ với hệ thống tên lửa mới. Mối quan hệ Nga-Trung ngày một bền chặt, Điện Kremlin nói có nhiều vấn đề thảo luận với nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc. Cùng một số tin tức xã hội đáng chú ý khác, tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo Reuters đưa tin, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã có chuyến thăm không báo trước đến Kiev vào ngày 20 tháng 2 để thể hiện sự ủng hộ đối với Ukraine ngay trước dịp tròn 1 năm bùng nổ xung đột Đông Âu, đồng thời nhắc lại lời cam kết rằng Washington sẽ sát cánh cùng Ukraine cho đến ngày cuối cùng của cuộc chiến. Nhà Trắng cho biết ông Biden sẽ công bố thêm các lệnh trừng phạt mới đối với Nga, cũng như gói hỗ trợ quân sự cho Ukraine bao gồm đạn pháo, hệ thống chống tăng và radar giám sát trên không. Chuyến thăm của ông Biden diễn ra một ngày trước khi Tổng thống Vladimir Putin chuẩn bị có bài phát biểu quan trọng, dự kiến đặt ra các mục tiêu của Nga của chiến dịch quân sự đặc biệt mà Moscow đã phát động vào ngày 24 tháng 2 năm ngoái. Đây không chỉ là thời điểm mang ý nghĩa biểu tượng, mà còn là cột mốc mà các nước phương Tây cho rằng sẽ trở thành động lực của quân đội Moscow trong giai đoạn nguy hiểm nhất của cuộc chiến. Trong những tuần gần đây, Nga chỉ có những bước tiến rất nhỏ trong các cuộc tấn công vào các chiến hào dọc theo mặt trận phía Đông. Kiev và phương Tây coi đây là động lực để mang lại chiến thắng cho Tổng thống Nga vào thời điểm tròn 1 năm, kể từ sau khi ông Putin phát động cuộc chiến lớn nhất châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai. Còi báo động vang khắp thủ đô Kiev của Ukraine trong ngày 20 tháng 2, giữa lúc Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đến thăm tu viện Mái Vòm Vàng của Thánh Michael. Đây là lần đầu tiên ông Biden đến thăm Ukraine từ khi xung đột bùng nổ. Nhiều tuyến đường ở trung tâm Kiev đã bị phong tỏa trong sáng 20 tháng 2. Không ít người đi đường cố vươn ra dãy rào chắn để nhìn xem ai đã đến thăm thủ đô. Theo Reuters, trong chuyến thăm không báo trước, Tổng thống Biden đã cùng với ông Zelensky gặp gỡ người đứng đầu nhà thờ chính thống giáo Đông phương Ukraine tại một trong những nhà thờ thiêng liêng nhất giữa trung tâm Kiev. Ông Biden và ông Zelensky đã bày tỏ thành kính với các binh sĩ Ukraine đã ngã xuống tại tiền phương. Dù còi báo động không ngừng vang lên, không có báo cáo nào về Nga tập kích thủ đô Ukraine trong ngày đầu tuần. Nói về tình hình giao tranh tại các vùng tiền tuyến, Bộ Quốc phòng Nga ngày 20 tháng 2 khẳng định lực lượng nước này đã kiểm soát khu định cư Barasko-Veyevska, chỉ cách 10 km so với Bakhmut, nơi giao tranh ác liệt nhất hiện nay ở miền đông Ukraine. Theo Reuters, lực lượng Nga đã cố gắng vây hãm Bakhmut từ tháng 7 năm ngoái, sau khi kiểm soát 2 thị trấn quan trọng ở xa hơn về phía bắc Donbass. Các nhà phân tích phương Tây cho rằng quân chính quy Nga cùng với chiến binh Wagner đã có bước tiến đau đớn ở nhiều làng mạc và thị trấn xung quanh Bakhmut. Giao tranh có dấu hiệu tăng cường độ ở phía bắc Bakhmut trong những ngày qua, trong khi Nga vẫn duy trì đơn vị phía nam thành phố để có thể siết vòng vây. Về phía Ukraine, một số chuyên gia quân sự nhận định Bakhmut được bảo vệ bởi một dòng sông và nhiều cánh rừng, do đó đã cản bước đáng kể quân Nga. Tổng thống Zelensky vào cuối tuần qua khẳng định quân đội Ukraine cố gắng hết sức để bảo vệ Bakhmut, nhưng không bất chấp mọi giá và không muốn các binh sĩ tử trận quá lớn tại đây. Theo số liệu của Ukraine, thành phố Bakhmut từng có 70.000 dân trước xung đột, nhưng hiện chỉ còn 5.000 người ở lại. Ukraine chưa bình luận về thông tin Nga kiểm soát khu định cư Barasko-Veyevska. Theo đài CCTV,
Nhiều cư dân ở thị trấn Chasiv-Ya nằm ngay sát tử địa Bakhmut đã đóng gói mọi thứ. Họ chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất khi khói lửa ở Bakhmut không ngừng bùng nổ suốt 7 tháng và đang lan tràn khắp xung quanh. Không thể tin đây từng là thị trấn có 25.000 dân. Giờ thì hầu hết mọi người đã sơ tán. Những người còn lại chủ yếu là người già hoặc thất nghiệp. Họ từng nghĩ mình chẳng còn gì để mất. Thế nhưng, khi bom đạn không ngừng thách thức sức chịu đựng của con người, những người bám trụ cuối cùng cũng đang chuẩn bị sơ tán, đài CCTV ghi nhận. Dọc theo con đường chính của Chasiv-Ya, một tiệm tạp hóa hiếm hoi mở cửa, bán bánh mì, trứng, sữa và một vài nhu yếu phẩm khác. Thị trấn vẫn được cung cấp điện và kết nối Wi-Fi. Thế nhưng, tiếng đạn pháo càng lúc càng lớn, báo hiệu những trận đánh đang tiến đến rất gần. Trong khi đó, ở một thị trấn khác phía bắc Bakhmut, một người lính Ukraine hôm 18 tháng 2 cho biết đơn vị của anh đã sẵn sàng lâm trận. Theo Reuters, Ukraine được tin là đang củng cố thành trì Sivisk ở phía bắc vùng Donbass. Lượng pháo kéo đến nhiều hơn, binh sĩ cũng được triển khai đông hơn. Phó chỉ huy một tiểu đoàn phòng vệ Sivisk, người có biệt danh Han, nói với Reuters rằng nếu Nga kiểm soát được Bakhmut, phòng tuyến Sivisk này ngay lập tức sẽ chịu áp lực rất lớn. Chúng tôi sẽ bị bao vây một phần, bởi vì bên trái là dòng sông Servitsky Donetsk và quân địch sẽ tiến công bên phải. Chúng tôi có khả năng bị bao vây nếu Nga nắm giữ được đường cao tốc chạy từ Bakhmut, Phó chỉ huy nói. Thị trấn Sivisk cách Bakhmut chỉ khoảng 30 km về hướng Bắc, cũng như các nơi khác nằm xung quanh chảo lửa Bakhmut. Cường độ nã pháo đang tăng dần ở mọi hướng, từ Sivisk bắn ra và từ phía ngoài dội vào thị trấn. Đa số các tòa nhà đã sụp đổ hoặc bị tàn phá đến mức không ở được. Người phụ trách báo chí của lực lượng tại Sivisk nói với Reuters, khoảng 1.500 cư dân còn lại ở thị trấn, điện đã bị cắt từ tháng 5 năm ngoái. Tại Vuhledar, cách thành phố Bakhmut khoảng 150 km về phía tây nam, các cuộc xung đột dữ dội giữa Nga và Ukraine đã liên tiếp xảy ra trong những ngày gần đây. Hãng tin Sky News hôm 20 tháng 2 cho hay, nhiều đơn vị bộ binh đã được Nga tăng cường nhằm kiểm soát Vuhledar. Trong khi đó, Ukraine cho biết đã đẩy lùi các cuộc tấn công và gây thương vong lớn trong quân đội Nga. Ở khu vực lân cận, nhóm lính đánh thuê Wagner đang cố gắng chiếm thành phố Bakhmut sau khi giành được thành phố Soledar vào tháng trước. Theo Sky News, vào lúc này, Bakhmut đã bị các lực lượng của Nga bao vây ba mặt, chỉ còn một con đường duy nhất để người dân Ukraine ra vào thành phố. Mặc dù vậy, tuyến giao thông này đang hứng chịu những đợt pháo kích vô cùng dữ dội. Với tình thế trước mắt, Ukraine phải đối mặt với 3 lựa chọn: chiến đấu để giữ vững vị trí hay rút lui để tránh thiệt hại thêm về người và đạn dược. Đây hẳn là lựa chọn khó khăn khi Kiev cũng phải cân nhắc về khả năng phản công trong thời gian tới. Đáng chú ý, theo đài CNN đưa tin, ông Yevgeny Prigozhin, người sáng lập nhóm lính đánh thuê Wagner của Nga, thừa nhận các binh sĩ Wagner đang gặp vấn đề lớn về đạn dược. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh có nhiều đồn đoán cho rằng ông trùm Wagner đang có bất đồng với các nhà lãnh đạo của cơ quan quốc phòng Nga. Thật không may, vấn đề về đạn dược mà tôi từng nêu ra vẫn chưa được giải quyết, ông Prigozhin nói trong một đoạn ghi âm đầy cảm xúc, được chia sẻ trên kênh Telegram chính thức của công ty Wagner. Và đây là một vấn đề lớn, người sáng lập tập đoàn Wagner nói. Theo ông Prigozhin, sản xuất quân sự của Nga hiện đã đủ để cung cấp cho các lực lượng chiến đấu ở tiền tuyến, và những khó khăn về nguồn cung cấp mà các chiến binh của ông đang gặp phải là kết quả của những quyết định có chủ đích. Bên cạnh đó, ông trùm Wagner còn cho biết, ông đã được thông báo cần phải xin lỗi một quan chức cấp cao để giải quyết vấn đề, tuy nhiên không rõ đó là ai. Tôi nên xin lỗi ai đây? Tôi nên cúi đầu trước ai? 140 triệu người Nga. Xin hãy cho tôi biết tôi nên cúi đầu trước ai để các binh sĩ của tôi không phải hy sinh như hiện nay. Ông Prigozhin nói, chúng tôi đã không thể bảo vệ các binh sĩ Wagner và nhiều đơn vị quân đội khác do thiếu đạn dược. Mặc dù kho dự trữ vẫn có thể đáp ứng đủ, nhưng chúng tôi đã không được cung cấp. Nhà Trắng tuyên bố nhóm quân sự tư nhân Wagner Group, mà Mỹ gọi là lính đánh thuê, đã chịu hơn 30.000 thương vong kể từ khi xung đột bùng phát tại Ukraine vào tháng 2 năm ngoái. Trong đó, khoảng 9.000 chiến binh đã thiệt mạng. Ở bên kia chiến tuyến, theo Reuters đưa tin, quân đội Ukraine cùng với các đơn vị vũ trang khác đã tiến hành các cuộc tập trận ở khu vực loại trừ Chernobyl vào 20 tháng 2 vừa qua. Cụ thể, chỉ huy lực lượng liên quân Ukraine Serhiy Nayev trong một chia sẻ với Reuters cho biết, ở thời điểm hiện tại, số lượng đơn vị đang tham gia huấn luyện tại khu vực này nhiều hơn so với đợt tập trận lần trước diễn ra hồi đầu tháng này. Bên cạnh đó, chỉ huy Nayev còn cho biết, cuộc tập trận diễn ra xung quanh nhà máy điện hạt nhân Chernobyl, nơi từng chứng kiến một trong những thảm kịch kinh hoàng nhất trong lịch sử nhân loại, chỉ cách biên giới Belarus khoảng 15 km. Cuộc tập trận có sự tham gia của các đơn vị pháo binh, bộ binh và xạ thủ phòng không Ukraine.
Liên quan đến các gói viện trợ cho Ukraine, Liên minh châu Âu khẳng định cần phải đảm bảo viện trợ đạn dược đầy đủ để Kiev tiếp tục cuộc chiến chống lại Moscow, Reuters hôm 20 tháng 2 đưa tin. Theo Reuters, phát biểu trong cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao các nước tại Brussels, đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU, ông Josep Borrell cho rằng viện trợ cho Ukraine đang là vấn đề cấp bách nhất. Nếu EU không viện trợ, những hậu quả tiêu cực có thể xảy ra. Tại cuộc họp, Ngoại trưởng các nước cũng bày tỏ sự hoài nghi về thông báo của Trung Quốc, khi Bắc Kinh cho biết sẽ phát thảo về một giải pháp chính trị cho cuộc chiến tại Ukraine. Ngoại trưởng Phần Lan phát biểu, chúng tôi lo ngại Nga sẽ tìm thấy các nguồn vũ khí và đạn dược mới. Hy vọng rằng Trung Quốc sẽ không tích cực hỗ trợ quân sự cho Nga, mà thực sự muốn tìm ra giải pháp hòa bình. Được biết, tại cuộc họp lần này, Bộ trưởng các nước cũng sẽ thảo luận về gói trừng phạt mới đối với Iran và các biện pháp nhằm đảm bảo cho sự ổn định của Moldova. Cùng lúc đó, theo hãng tin Sky News, ngày 20 tháng 2, phát biểu tại diễn đàn toàn cầu ở Tokyo, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã cam kết cung cấp khoản hỗ trợ tài chính bổ sung 5,5 tỷ USD cho Ukraine, trong bối cảnh lo ngại ngày càng tăng rằng Nga có thể tiến hành một cuộc tấn công quy mô lớn vào quốc gia Đông Âu vào mùa xuân. Bên cạnh đó, với vai trò là chủ tịch G7, Nhật Bản cũng đang chuẩn bị tổ chức hội nghị thượng đỉnh G7 theo hình thức trực tuyến vào ngày 24 tháng 2, đánh dấu kỷ niệm một năm cuộc xung đột bùng nổ ở Ukraine. Tokyo cho biết đã đưa ra thông báo về sự tham gia trực tuyến của Tổng thống Ukraine Zelensky và là lần đầu tiên Thủ tướng Kishida chủ trì một hội nghị thượng đỉnh G7. Theo ông Fumio Kishida, Ukraine vẫn đang phải oằn mình gánh chịu sự khốc liệt của cuộc chiến mà Nga gọi là chiến dịch quân sự đặc biệt, và người Ukraine này cần được giúp đỡ để quay trở lại với cuộc sống hàng ngày. Ông Kishida cho rằng các cuộc tấn công Nga là một thách thức đối với toàn bộ trật tự quốc tế dựa trên luật lệ nhằm chấm dứt thời kỳ hậu chiến tranh lạnh. Nhật Bản đã cùng với Hoa Kỳ và các quốc gia châu Âu áp đặt các lệnh trừng phạt đối với Nga và cung cấp hỗ trợ nhân đạo, kinh tế cho Ukraine. Trung Quốc đã nhanh chóng phản ứng do lo cuộc xung đột ở Ukraine có thể tác động đến cục diện khu vực Đông Á, nơi quân đội Bắc Kinh đang ngày càng trở nên quyết đoán hơn và căng thẳng ngày càng gia tăng do các vấn đề liên quan đến đảo Đài Loan. Cho đến nay, Nhật Bản đã cung cấp hơn 70 tỷ Yên, tương đương 432 triệu bảng Anh cho Ukraine để hỗ trợ khẩn cấp về kinh tế và chấp nhận hơn 2.000 người tị nạn Ukraine. Ở diễn biến khác, cơ quan tình báo quân đội Hà Lan MIVD cho biết hôm thứ Hai, 20 tháng 2, cho rằng trong những tháng gần đây, Nga đã cố gắng thu thập thông tin tình báo để phá hoại cơ sở hạ tầng quan trọng ở phần biển Bắc của Hà Lan. Theo đó, người đứng đầu MIVD, tướng Jens Squillens, cho biết trong một cuộc họp báo rằng lực lượng hải quân Hà Lan đã phát hiện một con tàu của Nga tại cánh đồng điện gió ngoài khơi ở biển Bắc, khi đang cố gắng lập bản đồ cơ sở hạ tầng năng lượng tại đây. Ông Squillens cho biết thêm rằng các tàu bảo vệ bờ biển và hải quân Hà Lan đã hộ tống con tàu của Moscow ra khỏi bờ biển Bắc ngay sau đó. Trong một báo cáo chung của các cơ quan tình báo Hà Lan MIVD và AIVD công bố hôm 20 tháng 2 cho biết, cơ sở hạ tầng quan trọng ngoài khơi như cáp Internet, đường ống khí đốt và trang trại cối xay gió đã trở thành mục tiêu của các hoạt động phá hoại của Nga. Trước đó, vào hôm 19 tháng 2, Hà Lan cho biết, Amsterdam cho biết sẽ trục xuất một số nhà ngoại giao Nga vì cho rằng Moscow đã liên tục đưa các điệp viên vào dưới vỏ bọc ngoại giao. Thêm vào đó, Hà Lan cũng ra lệnh đóng cửa văn phòng thương mại của Nga ở Amsterdam và cho biết họ cũng sẽ đóng cửa lãnh sự quán Hà Lan ở thành phố Saint Petersburg của Nga. Trước diễn biến đáng lo ngại, theo Reuters đưa tin, Ba Lan vừa công bố hệ thống phòng thủ tên lửa mới nhất của nước này hôm 20 tháng 2, khẳng định rằng chiếc ô phòng thủ của quốc gia đã được củng cố. Hệ thống mới có tên Mala Nareu, nghĩa là Nareu nhỏ, khí tài bao gồm bệ phóng tên lửa tầm ngắn và bộ thiết bị radar, được thiết kế để đánh chặn tên lửa và tiêm kích đang lao tới. Hệ thống sử dụng tên lửa AMM của Anh và radar do Ba Lan chế tạo, gắn trên xe tải. Các tên lửa CAMM vốn đã được triển khai ở Ba Lan. Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết hệ thống Mala Nareu sẽ đảm bảo an toàn cho bầu trời Ba Lan. Vào tháng 11 năm ngoái, 2 người đàn ông thiệt mạng khi một tên lửa từ vùng giao tranh Ukraine bay lạc, rơi xuống ngôi làng biên giới Zavodo của Ba Lan. Sự cố thổi bùng lo ngại về nguy cơ khói lửa từ Ukraine đang tràn sang biên giới. Sau đó, các nước NATO, đặc biệt là Ba Lan, đã ráo riết tăng cường phòng thủ bờ phía đông của khối. Vào đầu tháng 2 này, lực lượng Ba Lan cũng công bố hình ảnh triển khai hệ thống phòng không tiên tiến Patriot do Mỹ chế tạo. Trong khi đó, Điện Kremlin ngày 20 tháng 2 cho biết có rất nhiều vấn đề sẽ được thảo luận trong chuyến thăm Moscow của nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Vương Nghị. Reuters dẫn các nguồn thạo tin cho biết, ông Vương Nghị, chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Ngoại sự, Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc,
dự kiến có chuyến thăm ngắn đến Moscow để thảo luận về khả năng giải pháp hòa bình cho khủng hoảng Ukraine. Tờ báo Kommersant của Nga cho biết, ông Vương Nghị đã đến thủ đô Nga hôm 20 tháng 2. Bộ Ngoại giao Nga và Bộ Ngoại giao Trung Quốc chưa bình luận. Ông Vương hồi tuần trước cho biết Bắc Kinh sẽ nói rõ lập trường của Trung Quốc về giải pháp chính trị cho khủng hoảng Ukraine và rằng Bắc Kinh luôn đứng về phía hòa bình và an ninh. Khi Tổng thống Vladimir Putin và Chủ tịch Tập Cận Bình gặp mặt ngay trước khi bùng phát xung đột Ukraine, hai nhà lãnh đạo đã cam kết thiết lập quan hệ đối tác không giới hạn. Chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine nổ ra từ ngày 24 tháng 2 năm 2022. Đây giống một trong những xung đột thảm khốc nhất châu Âu từ sau Đệ nhị Thế chiến II. Đồng thời, căng thẳng giữa Moscow với phương Tây cũng lên mức cao nhất kể từ sau khi khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962. Sau khi phương Tây trừng phạt Moscow đối với độ khắc nghiệt chưa từng thấy trong lịch sử hiện đại, Tổng thống Vladimir Putin thể hiện rằng Nga đang hướng về phía châu Á để tìm kiếm động lực cho tăng trưởng kinh tế và phát triển công nghệ, chấm dứt thời kỳ hàng trăm năm hợp tác chặt chẽ với phương Tây. Tại Diễn đàn An ninh Munich vào cuối tuần trước, ông Vương Nghị cáo buộc Mỹ vi phạm thông lệ quốc tế với những hành vi đạo đức giả. Ông kêu gọi đối thoại và đề nghị các nước châu Âu suy nghĩ thận trọng về khép lại xung đột. Ông Vương nói rằng, một số bên dường như không muốn đàm phán có kết quả hay không muốn cuộc chiến kết thúc. Nhà ngoại giao Trung Quốc không thể hiện rõ ông muốn nhắc đến ai. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày 25 tháng 2 cho biết đã cảnh báo ông Vương về những hậu quả của Trung Quốc phải nhận lấy nếu cung cấp phương tiện hỗ trợ cho chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Ông Blinken nói thêm rằng Washington lo ngại Bắc Kinh đang cân nhắc gửi vũ khí cho Moscow. Nga cho biết họ có đủ vũ khí sản xuất nội địa để dùng trong xung đột và Bắc tin có giao dịch vũ khí với nước ngoài kể từ ngày 24 tháng 2 năm ngoái. Lập trường vững chắc của Trung Quốc về việc sử dụng vũ khí hạt nhân đã được hoan nghênh tại một cuộc thảo luận của Hội nghị An ninh Munich năm 2023 vào tuần trước. Đó là nhận định được đài CCTV của Trung Quốc đưa ra ngày 20 tháng 2. Báo cáo An ninh Munich năm 2023 đã chỉ rằng xung đột Nga-Ukraine, khủng hoảng năng lượng và hạt nhân và vấn đề an ninh năng lượng đã trở thành mối quan tâm an ninh toàn cầu mới. Cuộc thảo luận với chủ đề bụi phóng xạ, những thách thức đối đầu với phòng thủ xuyên Đại Tây Dương và trật tự hạt nhân đã thu hút các học giả và các chuyên gia quốc tế chia sẻ ý kiến. Khi hệ thống kiểm soát vũ khí trên thế giới phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng trong thập kỷ qua. Một trong những thách thức đặc biệt đó là nỗ lực của Mỹ triển khai tên lửa tầm trung ở nhiều nơi trên thế giới. Điều này đã làm dấy lên sự cảnh giác của tất cả các nước sau khi Mỹ rút khỏi Hiệp ước Lực lượng Hạt nhân Tầm trung INF. Theo đài CCTV dẫn lời chuyên gia cho hay, Mỹ đã và đang rút khỏi các thỏa hiệp và hiệp ước, chỉ còn lại duy nhất hiệp ước START mới. Và chúng tôi giữ nó, nhưng không chắc chúng tôi có giữ được nó hay không. Zhao Junju, giám đốc của Trung tâm Trung Quốc-Mỹ cho biết, có cả một gói các biện pháp giảm thiểu rủi ro, bao gồm các biện pháp giảm leo thang, kiềm chế trong lời nói, kiềm chế trong việc triển khai các hệ thống vũ khí tiên tiến có thể được coi là leo thang khủng hoảng. Tất cả các biện pháp giảm rủi ro đều thực sự quan trọng và cấp bách. Azumi Nakamitsu, Thứ trưởng Liên Hợp Quốc về các vấn đề giải trừ quân bị cho biết, vấn đề sử dụng vũ khí hạt nhân, Trung Quốc luôn chủ trương cấm hoàn toàn và hủy triệt để vũ khí hạt nhân, phản đối việc sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân, chủ trương không sử dụng vũ khí hạt nhân và không tiến hành chiến tranh hạt nhân, đồng thời ngăn chặn các cuộc khủng hoảng hạt nhân trên lục địa Á-Âu. Quan điểm này được các khách mời tham dự phiên thảo luận nhất trí hoan nghênh, theo CCTV. Một số tin tức xã hội đáng chú ý, dịch vụ thời tiết ở Mauritius cảnh báo người dân về mối đe dọa trực tiếp khi bão nhiệt đới Freddy di chuyển nhanh đến Ấn Độ Dương, tiến sát quốc đảo vùng Đông Phi trong ngày 20 tháng 2. Hình ảnh được Reuters công bố cho thấy gió lớn và sóng biển dữ dội ập vào biển phía trước một khách sạn ở Bellemare. Giới chức khuyến nghị người dân không nên đến gần biển. Ngoài ra, nhiều chuyến bay bị hoãn và sàn giao dịch đóng cửa. Bão dự kiến tiến gần bờ hơn trong ngày 21 tháng 2. Tại Madagascar, quốc đảo cách Mauritius hơn 1.100 km, nhà chức trách cũng cảnh báo người dân thận trọng với sức ảnh hưởng của cơn bão mạnh. Vào tháng 1, bão Chiniso đã khiến 33 người thiệt mạng ở Madagascar. Reuters đưa tin hôm 19 tháng 2, các tình nguyện viên quốc tế tham gia cứu hộ ở thành phố Hatay của Thổ Nhĩ Kỳ nói với Reuters rằng họ sẵn sàng giúp đỡ Ankara vì trước đây Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã thể hiện tương thân tương ái khi đất nước của họ gặp khó khăn. Tình nguyện viên người Ukraine Artem, 34 tuổi, đến từ Kyiv chia sẻ,
Ông sẵn sàng hỗ trợ Ankara vì những ân tình mà quốc gia này đã dành cho đất nước của ông. Từ những gì người Thổ Nhĩ Kỳ đã làm cho Ukraine, chúng tôi có thể làm điều tương tự với họ. Hồi tháng 6, Bộ Quốc phòng Litva cho biết, Cơ quan Công nghiệp Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tặng một máy bay không người lái, Bayraktar TB2 Litva, để chuyển giao cho Ukraine, sau khi Litva tuyên bố gây quỹ gần 6 triệu euro để mua UAV này. Silo Monsong, một tình nguyện viên khác là người Mỹ gốc Hàn, cho biết Thổ Nhĩ Kỳ cũng giúp đỡ người Hàn Quốc khi nước này rơi vào xung đột. Ông Song nói, tôi đã hỏi bạn mình liệu chúng tôi có thể đến Thổ Nhĩ Kỳ giúp sức hay không. Tôi nghĩ đã đến lúc trả ơn họ. Một đội cứu hộ của Úc đã có mặt ở Hải Tây vào hôm 19 tháng 2. Scott Hanley, cán bộ đội cứu hỏa và cứu hộ New South Wales, nói chúng tôi muốn bày tỏ lòng tiếc thương với người dân Thổ Nhĩ Kỳ và thể hiện tình cảm dành cho họ. Chúng tôi muốn đất nước này khắc phục hậu quả thiên tai. Cơ quan quản lý thảm họa và tình trạng khẩn cấp của Mỹ, AFAD cho biết, số người thiệt mạng trong trận động đất xảy ra vào hôm 6 tháng 2 ở Thổ Nhĩ Kỳ đã tăng lên 41.020 người. Những tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.